hồi nào. Năm nay bao nhiêu tuổi, mãi cũng bảo rằng giờ mai quê hương. Ở nơi đó tôi cũng có một người thương, cứ chiều chiều nàng ra bờ sông ngồi dặn. Ra bờ sông mà như hẹn lửa đôi, mang áo phơi cho anh nhìn. Mà tình em mong người ơi, sao nước trôi xuôi dòng sông lững lờ. Ra bờ sông anh hẹn với rồi mà vẫn chưa thành chồng thành vợ. Cha thì gật đầu mẹ quay ngang, rồi mẹ bảo. Mẹ bảo sao vậy anh? Thằng Tắm cái tánh nó cọc cằn sơ sáo này, con Hồng về bị nó ăn hiếp nên bà cứ dùng dằn chưa chịu lo cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa cháu trần. Làng xóm cứ bàn tới bàn lui, anh buồn thiệt là buồn. Từ cái bữa nhà anh quá giản rồi, thấy mẹ lắc đầu á, cũng thôi giặt áo ở bờ sông. Hôm ấy có lệnh đi tổng quân, sao anh không, không cho em biết? Anh sợ cái lắc đầu rồi một tiếng nói không, rồi cứ ngó mong nói chuyện lòng vòng, chỉ gợi buồn cho người đi kẻ. Bộ đội em vội chạy xuống Long Xuyên rồi lên Châu Đốc, nhìn những chọn tiễn quân sát pháo còn rải rác, mà bao người thương chẳng hay biết cả đâu tìm. Những bữa nhớ anh á, em giả đò đi chợ á, ghé nhà thân hai bác cho đỡ buồn. Bác nói thằng Tâm hơn nào nó cũng hỏi, nó hỏi gì chứ? Con Hồng có chồng ở đâu chưa? Đọc thơ anh em mừng cũng khóc nha, không biết có chừng nào mình mới được gần nhau. Bên sông xưa lững lờ con nước lớn, em đợi anh về giặt anh dần nhớ em mà. Dù tụi mình chưa hẹn
sửa cái tánh cọc cằn để mẹ quý em. Đêm qua pha căng thơ nhìn theo con nước lớn, có dòng nước nào về chợ mới để thăm em. Ôi dòng sông trong trời xa, dường như anh thấy chiếc áo nàng cơn dòng sông chờ mới người ơi. Thương nhớ hoài dù chưa hẹn trâu anh bảo sao vậy em? Anh bây giờ là thương si, tánh nó hiền lành được đồng đội thương dân quy. Nghe nói chưa tròn câu chiếc quái trầu trên tay, dừng lại nhìn vào đôi mắt em mẹ sung sướng vui cười. Rồi sao nữa em? Nhờ đi bộ đội á mà thằng Tâm nay đã nên người. Nếu nó chưa có nơi nào gả nghĩa, đỡ nó về á, mẹ sẽ làm đám cưới cho em. Em vội chạy ra sao, hai tay ôm mặt, nước mắt thương chờ chảy giữa lòng son. Chờ mới đón buồn không anh sao chẳng thấy anh về. Cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con, lỡ một lần thế giới không phải bên là trọn đời chỉ chú con mà thôi. Anh chưa về thì biển vương còn bồng dắt cho nhớ em nhiều, nhớ chờ mấy thủy chung, nhớ mẹ hiền lành với lòng khăn khai, nhớ bên sông xưa em giặt áo buổi trưa hè. Tết này em sẽ ra thăm anh ngoài ấy, mẹ đã bằng lòng, em không còn sợ mất anh. Hơn 50 năm chờ mình vẫn là chờ mãi, vì sao năm chờ có lâu lắm không